Hôm nay tôi chia sẻ chủ đề cách họp team sale hiệu quả. Thường á, mình thấy cái tình trạng hay xảy ra sau cuộc họp là team không có nắm đủ được các cái thông tin, hoặc là không có nắm rõ các cái định hướng rồi chương trình, cũng như là không biết cụ thể là mình sẽ phải làm chi tiết là phải làm cái gì, cụ thể là phải làm cái gì để sửa lại những cái điều mà mình chưa hoàn thành trong đợt trước và hướng đến cái việc là đạt doanh số. Cái điều mà khủng khiếp nhất đó là sau cuộc họp vài ngày thì coi như là quên sạch hết trơn, và mọi thứ trở nên rất là mơ hồ, và nhiều khi phải họp lại những cái nội dung đã họp. Thì để giải quyết những cái vấn đề đó thì tôi chia sẻ một cái cuộc họp sale hiệu quả thì nên bao gồm những cái nội dung này. Thứ nhất đó là review, thứ hai là tuyên dương khen thưởng, thứ ba là phổ biến cái chương trình mới, thứ tư là phân chia doanh số, và thứ năm là đúc kết cái outcome. Cách thực hiện mỗi nội dung như sau. Nội dung đầu tiên là review. Review là mình review các cái kết quả của tuần trước, tháng trước, và liên quan nội dung đến doanh số nha anh chị. Ví dụ như là lead về bao nhiêu, rồi check-in ra được bao nhiêu, trial được bao nhiêu, deposit như thế nào, full fee nợ ra sao, tái tục như thế nào, new sale ra sao các anh chị ha. Rồi còn những cái nội dung liên quan đến các cái phòng ban khác hay là những cái complaint của khách hàng mình vẫn có thể đưa vào được, nhưng mà tôi khuyên là nên tách ra cho những cái cuộc họp sau, những cuộc họp khác đó. Rồi, như vậy thì ở đây chúng ta tập trung review những cái vấn đề còn tồn đọng lại liên quan đến doanh số, những cái kết quả doanh số đạt được hay chưa đạt được, và những cái gì khiến cho nó chưa đạt được. Rồi nội dung thứ hai. Nội dung thứ hai liên quan đến tuyên dương khen thưởng. Cách mà một người quản lý tuyên dương khen thưởng một nhân viên nào đó hoặc một team nào đó thì cần phải có một cái tuyên bố chi tiết, cụ thể và nêu lên được cái điểm đặc biệt, chứ không có khen chung chung các anh chị ha. Rồi, và sau khi khen xong thì mình nên nhờ cái người giỏi nhất của cái phần đó lên chia sẻ. Và khi chia sẻ thì các bạn yêu cầu các bạn ở bên dưới là phải lấy giấy bút ra ghi chú lại. Việc này cực kỳ quan trọng, nó tác động trực tiếp đến cái người mà được tuyên dương đang đứng trình bày. Người ta nói là của cho không bằng cách cho, và một miếng giữa đàn bằng một một miếng giữa đàn bằng một sàn sáu bếp đó. Như vậy thì cái người mà đứng chia sẻ vừa mới được tuyên dương xong cần phải nhận được sự tôn trọng. Cái hiện tượng mà mình hay thấy xảy ra ở trong cái phòng họp là có người thì bấm điện thoại, có người thì nói chuyện với nhau, có người thì nghe rồi ậm rồi xong rồi quên hết đó. Như vậy thì chúng ta cần cho cái bạn đấy cái sự tôn trọng khi mà bạn ấy đứng lên chia sẻ những cái kinh nghiệm đúc rút của mình. Như vậy thì sẽ giúp được cho team mình kế thừa được những cái điểm mạnh, đồng thời là xây dựng một team vững mạnh, một team chia sẻ với nhau trong tôn trọng các anh chị ha. Và cái việc tuyên dương khen thưởng này nó tác động trực tiếp đến cái tâm trạng tích cực, nó còn động viên cái ý chí quyết tâm và cái năng lực hành động của cái bạn đó nói riêng và nguyên team sale nói chung. Cho nên chúng ta làm rất là kỹ cái phần này các anh chị ha, và làm cho thật hoành tráng đó. Ví dụ như là họp sale đầu tháng để tuyên dương khen thưởng cho tháng trước thì chúng ta nên mời các cái trưởng bộ phận có trong cái chi nhánh đó hay là trong cái văn phòng đó cùng tham dự, để cái niềm vui được nhân lên cao hơn, và cái sự tích cực nó được lan rộng nhiều hơn. Rồi, cái nội dung thứ ba liên quan đến phổ biến cái chương trình mới. Chương trình mới ở đây đối với team sale thông thường là các cái chương trình thi đua hoặc là các chương trình promotion. Ở đây người quản lý cần phải gửi trước cho các cái nhân viên sale của mình một cái bản để họ đọc trước, sau đó mình in ra thành bản cứng luôn nha anh chị đó. Còn trong cuộc họp thì cái người quản lý đóng vai trò là người đặt ra những cái câu hỏi dẫn dắt đó, và nhờ cái bạn nào giỏi nhất sẽ định hướng cái cách đánh. Chứ không phải các bạn đưa ra một chương trình xong nhân viên của các bạn hỏi là chị ơi vậy này đánh sao, không phải nha.
Rồi, vậy thì ở đây á, chúng ta đối với nhân viên sale, người quản lý sẽ mời một bạn đọc to cái bảng đó lên, một bạn sẽ tóm tắt lại tùy cái độ dài của cái chương trình, mà có thể tóm tắt trong vòng 5 dòng hay 10 dòng đó. Rồi sau đó mình nhờ một cái bạn giỏi nhất lên giảng cho team cái cách đánh cái chương trình này, cái chiến dịch này. Sau đó mọi người cùng nhau thảo luận và ra một cái bản kế hoạch, còn người quản lý sẽ là người sum up lại tất cả mọi thứ. Như vậy các anh chị thấy ở đây là gì? Cái điều hay ở đây á, là khi chúng ta phổ biến chương trình mới thì tất cả mọi người đều tham gia, mọi người đều có phần trong cái kết quả đầu ra, cái outcome là cái bản kế hoạch đó, và mọi người đã đồng thuận với nhau rồi, sự đồng thuận dâng lên cao, mọi người đều tin rằng cái điều đó là điều cộng hưởng của nhiều cái chất xám của trong team, và mọi người tin rằng cái điều đó nó đã là tốt nhất rồi, mọi người đều đồng thuận làm theo. Như vậy thì cái sức mạnh tinh thần, cái mood của team tăng cao và họ tin rằng điều đó thành công đó. Ít nhất thì anh chị có được sự đồng thuận của toàn team khi làm việc này các anh chị ha. Rồi tiếp, cái nội dung tiếp theo là phân chia doanh số. Khi nghĩ đến phân chia doanh số thì người quản lý á, cái câu đầu tiên á, không phải giao là em ơi em nhận 500, em giỏi em nhận 500, bạn kia mới vô nhận 300 nha. Không phải như vậy, mà chúng ta đặt một câu hỏi ngay: tháng này em muốn bao nhiêu tiền? Tháng này em muốn bao nhiêu tiền? Vậy thì em muốn bao nhiêu tiền? Sau khi đặt câu hỏi đó xong, bạn sale trả lời, thì bây giờ chúng ta phải đưa ra những cái câu hỏi dẫn dắt. Các anh chị còn nhớ cái tiến trình bán hàng đúng không ạ? Tiến trình có thể khác nhau, có nhiều cái điểm khác nhau. Vậy thì chúng ta dựa trên cái tiến trình bán hàng của các anh chị có đó. Vậy thì em muốn đạt bao nhiêu đây tiền? Thì em phải gọi bao nhiêu cuộc gọi? Em phải mời được bao nhiêu khách? Em phải chốt ra số hợp đồng là bao nhiêu? Đúng không nè? Như vậy thì cái người mà nhận số đó, họ biết là họ phải làm gì. Em có những ngày nào, ngày đó em tính làm gì, vân vân. Theo em mình nên làm ABCD, mình đánh khu vực này, mình lead khu vực kia ra sao đó, mình đi xin lead như thế nào, mình yêu cầu các cái trợ giúp ra sao đó. Họ cảm thấy tự tin, họ đang biến cái con số đó thành hiện thực, thành tiền mà họ sẽ nhận. Rồi, như vậy thì ở đây chúng ta thấy là cái việc giao con số nó chỉ là phụ thôi các anh chị. Quan trọng ở phía sau cái việc này là cái việc người ta nhận số với cái tâm trạng như thế nào. Và nếu bây giờ các anh chị đưa ra, chính họ là người tự nhận cái doanh số đó, họ lại còn biết cách làm sao để mà biến cái doanh số đó thành tiền cho họ, thì họ sẽ sẵn sàng làm thôi các anh chị ha. Rồi, và chúng ta lưu ý một điều là bất kỳ một người sale thực thụ nào, họ cũng đều muốn là gì? Muốn có số cao, muốn có thu nhập cao, muốn vượt lên cái mức doanh số của người giỏi nhất. Chỉ là họ đang mắc kẹt ở một điểm nào đó thôi, và mình đồng hành với họ, mình gỡ cùng với họ, còn họ không ngán cái chuyện làm. Rồi, mục tiếp theo là đúc kết outcome. Cái điểm này cực kỳ quan trọng. Trong cuộc họp bắt buộc phải có đúc kết outcome. Đúc kết outcome có nghĩa là những cái mà anh chị đưa ra các cái nội dung gì thì phải có outcome đó. Rồi, ở đây chúng ta phải có cái giải pháp cụ thể cho vấn đề tồn động ở nội dung thứ nhất. Chúng ta phải thấy được cái sĩ khí của toàn team nó tăng cao, nó dâng cao, nó đồng lòng nó làm. Ở cái nội dung thứ hai, chúng ta phải có được, nắm bắt được cụ thể chi tiết cách đánh từng chương trình. Khi mà họ cùng thảo luận với nhau, họ ra cái bản kế hoạch khi chúng ta đưa cái chương trình ra, là cái outcome của nội dung thứ ba. Và cuối cùng là chính cái bạn sale đó phải ra được một cái bản kế hoạch cho riêng mình, còn cộng hưởng lại của các bản kế hoạch thì sẽ ra một cái bản kế hoạch phân chia doanh số của toàn team. Đó là cái outcome của cái nội dung thứ tư. Rồi sau cuộc họp, nó sẽ là cái outcome của nội dung thứ 5. Đó là các anh chị cần gửi cái biên bản cuộc họp cho toàn team sale, để cho người ta nhớ, người ta không quên những cái gì mà đã họp, và người ta follow theo từng cái bước làm. Các anh chị càng làm chi tiết trong cái biên bản họp bao nhiêu thì các anh chị sẽ giúp cho team giới hạn lại cái mức độ tưởng tượng, cái mức độ mà họ đi lệch so với cái lộ trình bấy nhiêu các anh chị ha. Rồi, vừa rồi là mình chia sẻ với các anh chị về các cái hướng dẫn để mình họp một cách hiệu quả với cái team sale. Thì khi mà tâm trạng của
của một người á, có giá trị dương á, tức là giá trị tích cực, thì họ có thể làm được rất là nhiều điều, và với một cái thái độ, một cái tinh thần nó tươi mới và nó quyết tâm và máu lửa. Vậy thì những cái nội dung mình chia sẻ liên quan đến những cái nội dung trong cuộc họp sale cần có, cũng như là cái cách truyền đạt trong cuộc họp mà tôi chia sẻ đó, thì nó có tác động đến cái tâm trạng tích cực của sale, cho nên là nó còn mang lại những cái giá trị bên ngoài cái cuộc họp nữa. Nên là chúc cho doanh nghiệp anh chị điều hành cái cuộc họp thành công và có một cái team sale khỏe mạnh.